Chương 2. Khi ngươi thức dậy vào buổi sáng, ngươi hãy tự nhủ: những người tôi tiếp xúc hôm nay sẽ là những người phiền phức, vô ơn, tham lam, kiêu căng, không trung thực, ghen ghét và cáu kỉnh. Họ như thế bởi vì họ không thể phân biệt chân thực, thiện hay ác. Nhưng tôi đã thấy vẻ đẹp của cái tốt, sự xấu xa của cái ác, và nhận ra rằng người làm điều xấu có một bản chất liên quan đến tôi. Không cùng dòng máu sinh ra, nhưng cùng tâm trí và có chung một phần của đấng tạo hóa. Và như thế, không ai trong số họ có thể làm tổn thương tôi. Không ai có thể lôi kéo tôi vào điều xấu. Tôi cũng không thể giận dữ người anh em tôi hay ghét anh ta. Vận mệnh khiến chúng tôi được sinh ra cùng thế giới để làm việc với nhau, như tay, chân với mắt, như hai hàm răng trên và dưới. Cản trở nhau là trái tự nhiên. Cảm thấy giận dữ một ai đó, quay lưng lại anh ta là chống lại tự nhiên. Những gì tạo nên con người tôi là xác thịt, một hơi thở và nguyên tắc chi phối hành động. Bỏ qua những cuốn sách, đừng để lạc hướng, ngươi không được phép. Trái lại, như thể ngay lúc này ngươi đang hấp hối, khinh thường xác thịt của ngươi, một đống hỗn độn nào máu, những mẩu xương, một búi nhằng nhịt, dây thần kinh, tĩnh mạch, động mạch. Xét xem hơi thở là cái gì? Không khí, và không bao giờ là cùng thứ không khí ấy, nhưng mỗi khoảnh khắc lặp lại thở ra rồi hít vào. Cuối cùng nguyên tắc chi phối hành động theo cách này. Ngươi đã già. Không cho phép tâm trí làm nô lệ để không bị kéo lên như con rối bởi những thúc đẩy ích kỷ, không bất mãn hiện tại hay sợ hãi tương lai. Bất cứ điều gì đấng tạo hóa sáng tạo đều tràn ngập suy nghĩ khôn ngoan. Ngay cả số phận may rủi cũng không tách lìa khỏi tự nhiên, khỏi mối liên kết hòa cuộn vào những sự vật do đấng tạo hóa tạo thành. Đây là khởi nguồn và nguyên nhân của tất cả. Bởi vậy, có nhu cầu cần thiết của toàn thế giới, cái thế giới mà ngươi là một phần. Bất kỳ cái gì mà toàn bộ tự nhiên làm, bất kỳ cái gì dùng để duy trì nó, thì đều tốt cho mọi bộ phận của tự nhiên. Trật tự tự nhiên được duy trì bằng thay đổi, trong những phần tử và trong những sự vật mà chúng hợp thành. Điều này là đủ cho ngươi và là sự thật không thể thay đổi. Bỏ qua niềm khao khát của bạn về sách. Qua đó bạn sẽ không chết trong thất vọng, mà trong sự vui vẻ và chân lý. Biết ơn các vị thần từ tận đáy lòng của bạn. Hãy nhớ, ngươi đã bỏ qua bao lâu những gì đấng tạo hóa dành cho ngươi, và ngươi chưa sử dụng đến chúng. Đến lúc hiểu về vũ trụ, ngươi là một phần. Đấng sáng tạo nó và ngươi sinh ra từ đâu? Rằng thời gian trao cho ngươi có hạn và rất ngắn. Nếu ngươi không dùng để hành động, nó sẽ biến mất không bao giờ trở lại. Mỗi khoảnh khắc, suy nghĩ nghiêm túc là người đàn ông, làm những việc trong tay ngươi một cách chính xác, phẩm giá cao quý, lòng tốt, tự do và công bằng. Tránh tất cả các mối quan tâm khác. Đúng, ngươi có thể, khi ngươi làm mọi việc như thế, đó là việc cuối cùng phải làm trong đời. Giải phóng chúng khỏi mọi đam mê. Không để những cảm xúc của ngươi lấn áp những gì lý trí ngươi cân nhắc. Trong sạch, cao thượng. Ngươi có thấy số việc ngươi phải làm để sống một cuộc sống mãn nguyện và đáng kính ít ỏi như thế nào, như sự tồn tại của đấng tạo hóa? Khi ngươi xem xét cẩn trọng từ chúng, các vị thần không đòi hỏi gì thêm. Trách chính mình, linh hồn ngươi. Ngươi không còn thời gian để tìm kiếm vinh dự cho ngươi.
ngươi chỉ có một cuộc đời. Cuộc đời của ngươi đã dần hoàn thành. Tôn kính bản thân ngươi, không tìm kiếm hạnh phúc của ngươi vào linh hồn những người khác. Những việc bên ngoài làm ngươi mất tập trung ư? Tìm kiếm thời gian học một thứ gì đó tốt, thoát khỏi cơn lốc cuốn ngươi đi. Nhưng ngươi phải cảnh giác để không bị cuốn theo thứ khác. Những con người cần mẫn lao động cả đời nhưng không có mục đích nào để hướng mọi tư tưởng hay động lực của mình vào đó đã đánh mất một cuộc đời. Hiếm thấy một người không hạnh phúc khi anh ta không bận tâm đến những gì diễn ra trong tâm hồn người khác. Nhưng nếu ngươi không chú tâm những gì diễn ra trong tâm trí ngươi, làm sao ngươi tránh khỏi bất hạnh? Liên tục ghi nhớ các câu hỏi. Bản chất của tự nhiên, bản chất của ngươi liên hệ với thế giới như thế nào? Phần của ngươi trong thế giới này là gì? Rằng ngươi là một bộ phận của tự nhiên và không ai có thể ngăn cản ngươi nói và làm hài hòa với tự nhiên mà ngươi là một phần. So sánh các hành vi xấu, các cách phạm tội. Theophatus nói rằng, kẻ phạm tội do ý muốn thì tồi tệ hơn kẻ phạm tội do giận dữ. Đó là một triết lý đúng. Kẻ giận dữ dường như quay lưng lại với lý trí do đau đớn hay kích động. Nhưng kẻ do dục vọng thúc đẩy, bị khoái lạc sai khiến, dường như buông thả, thiếu phẩm giá trong tội lỗi của họ. Theophatus đã đúng và có tính triết lý khi nói rằng tội phạm do khoái lạc đáng chê trách hơn tội phạm do nỗi đau. Người giận dữ thường là nạn nhân của sự sai trái, bị nỗi đau kích động thành giận dữ. Người kia tự mình lao vào sai trái do dục vọng thôi thúc. Người đàn ông tức giận là giống như một nạn nhân của hành vi sai trái, kích động bởi sự đau đớn đến sự tức giận. Người đàn ông kia lao vào việc làm sai trái trên của mình, chuyển sang hành động bởi mong muốn. Điều chỉnh mỗi hành động của ngươi và tưởng tượng ngươi từ giã cõi đời trong khoảnh khắc này. Nếu trên đời này có thần thánh giải quyết sự sinh tử, không có gì là đáng sợ, bởi vì thần thánh sẽ không làm hại ngươi. Nếu thần thánh không hề tồn tại, hoặc các ngài không bận tâm đến đời sống con người, thì cuộc sống này có ý nghĩa gì không? Khi chúng ta phải sống trong một thế giới không có thần thánh. Nhưng sự thật, các ngài đang tồn tại và quan tâm đến những gì xảy ra với chúng ta. Điều chúng ta cần là tránh làm những điều xấu ác trong cuộc đời. Các ngài đã ngự sẵn trong chúng ta. Nếu sự chết là dở, thì các ngài đã đặt để cho chúng ta một khả năng để vượt qua sự chết. Tương tự cái chết, nếu điều gì không thể làm tổn hại đến tính cách của ngươi, thì làm sao nó có thể làm hại sự sống của ngươi? Tự nhiên sẽ không bao giờ lãng quên những mối hiểm nguy này hay bỏ qua chúng. Tự nhiên sẽ không bất lực ngăn cản hoặc điều chỉnh điều này. Thiện và ác xảy ra với tất cả người tốt và kẻ xấu như nhau. Tự nhiên không thể làm sai, không thể thiếu khả năng để ngăn cản những điều này xảy ra. Chắc chắn rằng sự sống và chết, thành công hay thất bại, nỗi đau và niềm vui, giàu có và nghèo khó, tất cả những điều này xảy ra là bình đẳng, như nhau đối với người tốt và kẻ xấu. Những điều này không làm chúng ta sang hơn hay hèn hơn. Vì vậy, chúng không tốt, cũng không dở. Chúng là công bằng. Mọi thứ biến mất nhanh như thế nào? Ký ức của thân thể chúng ta biến mất theo thời gian. Bản chất thực sự của giác quan mà chúng ta trải nghiệm là gì?
đặc biệt với những trải nghiệm đã cám dỗ chúng ta bằng khoái lạc, làm chúng ta hoảng loạn bằng nỗi đau, hay bằng tiếng gọi của sự kiêu hãnh. Thật dại khờ, vô dụng, đáng khinh, bẩn thỉu, thối rữa và chết chóc làm sao? Chúng ta đủ thông minh để nhìn rõ điều này. Hơn nữa, chúng ta có thể sử dụng sức mạnh trí tuệ để quan sát con người dùng suy nghĩ của họ để xây dựng danh tiếng. Hãy dùng trí tuệ của ngươi và đặt câu hỏi: cái chết là gì? Bằng sức mạnh của trí tưởng tượng, hãy chia tách cái chết thành nhiều phần nhỏ tập hợp xung quanh nó. Ngươi sẽ hiểu rằng cái chết là một quá trình vận động, hoạt động của tự nhiên. Nếu ai đó sợ một quá trình tự nhiên, người này là trẻ con. Ngươi cũng sẽ thấy rằng nó không chỉ là một quá trình vận động của tự nhiên, mà còn là một quá trình cần thiết để đáp ứng mục đích của tự nhiên. Ngươi sẽ bắt đầu hiểu được Thượng Đế. Ngươi sẽ hiểu phần nào trong ngươi sẽ chạm đến Thượng Đế, và phần này đã được tạo ra như thế nào để chạm đến Thượng Đế. Không có gì thảm hại hơn những người chạy lòng vòng, mò mẫm những điều khuất tất bên dưới và điều tra tâm hồn những người xung quanh mà không bao giờ nhận ra rằng tất cả những gì bạn phải làm là chăm chú vào sức mạnh bên trong bạn và tôn thờ nó một cách chân thành. Để thờ cúng thần hộ mệnh, chúng ta cần giữ cho nó sạch sẽ và có tổ chức, tránh xa đam mê rối loạn không mục đích và không hài lòng với cả thiên nhiên. Thần thánh và con người, thiên tính đáng để chúng ta tôn trọng, bởi vì nó là xuất sắc và tốt đẹp. Bản chất con người cần lòng trắc ẩn của chúng ta, bởi vì nó cũng giống như chúng ta. Đôi khi nó cũng cần sự thương hại của chúng ta, vì nó không có khả năng phân biệt điều tốt và điều xấu, giống như sự mù quáng không thể phân biệt được đâu là trắng và đâu là đen. Người sống thêm 3.000 năm hay gấp 10 lần, hãy nhớ, giây phút hiện tại của ngươi là thứ duy nhất trong cuộc sống một người đàn ông có thể đánh mất. Thứ dài nhất cũng bằng thứ ngắn nhất. Hiện tại là bình đẳng cho tất cả, và do đó những gì bị mất là như nhau, là một khoảnh khắc ngắn ngủi. Vì ngươi không thể mất quá khứ hay tương lai, làm sao ngươi có thể mất cái mà ngươi không có? Hãy nhớ, mọi vật luôn là chính nó, mãi lặp lại. Cho dù ngươi thấy một vật lặp lại 100 năm hay 200 năm, hay một khoảng thời gian vô tận cũng thế. Người sống lâu nhất và người chết trẻ cùng mất một thứ như nhau. Tất cả những gì họ có thể từ bỏ là hiện tại, vì đó là cái duy nhất họ có, và họ không thể mất cái gì họ không có. Tất cả trải nghiệm là một ấn tượng. Monimus, người hoài nghi. Linh hồn con người đã bằng những cách thức như sau để bạo lực với chính nó. Thứ nhất, linh hồn con người bạo lực với chính nó khi nó trở thành một sự phát triển riêng lẻ, giống như một khối u, lạc lõng giữa vũ trụ, khó chịu với tất cả mọi điều xảy ra, chính là biểu hiện của sự xa rời sự tự nhiên. Mà sự tự nhiên lại bao hàm trong bản chất của tất cả mọi thứ khác. Thứ hai, linh hồn bạo lực với chính nó khi nó quay lưng lại với người khác, hoặc tiến về phía người khác nhưng lại mang ý định gây tổn thương cho họ. Đây là linh hồn của những con người đang giận dữ. Thứ ba, linh hồn bạo lực với chính nó khi nó bị chế ngự bởi khoái cảm hoặc phiền não. Thứ tư, là khi nó diễn một vai diễn sân khấu, làm hoặc nói những điều không chân thành, không trung thực. Thứ năm, là khi linh hồn hành động và di chuyển không có mục tiêu, mục đích, khi nó không suy nghĩ và không để tâm những điều nhỏ nhất
cũng cần phải được thực hiện với mục tiêu. Mục tiêu của loài động vật có lý trí là tuân theo quy luật từ xa xưa, quy luật vũ trụ. Đời sống con người, năm tháng, chớp mắt, bản chất, sự thay đổi, nhận thức, mờ tối, tình trạng thể chất, suy tàn, linh hồn, một vòng xoáy, số phận, bí ẩn, danh tiếng, không đảm bảo. Thân thể và các bộ phận của nó là một dòng chảy. Linh hồn là một giấc mơ và màn sương. Cuộc đời là chiến trận và xa nhà. Danh tiếng kéo dài là sự lãng quên. Vậy lấy gì để dẫn đường chúng ta? Triết học. Điều đó có nghĩa sức mạnh nằm trong việc giữ cho nội tâm yên bình, vượt lên trên những nỗi đau và niềm vui. Không làm điều gì giả dối hay lừa gạt, không phụ thuộc vào người khác làm gì hay không làm gì. Chờ đợi cái chết với một tâm trí vui vẻ, vì nó không khác gì hơn là sự hòa tan các thành phần mà mọi sinh vật đều bị gộp lại. Chấp nhận những gì đang diễn ra, những gì sẽ đến từ cùng một nơi ngươi sinh ra. Đó là công việc của tự nhiên.